This slide shows the several topics that I would like to address in this morning's session. To give you some background about the Australian standard setting arrangements. Also to explain Australia's decision to adopt international accounting standards. What we did in preparing for that adoption. Some of the key policy decisions that our standard setting board made. What the outcome has been for Australia. And then some ongoing action and challenges for the board and for companies in Australia. Vâng ạ, thì slide này thì cũng đã nêu các cái nội dung trình bày chính trong cái buổi ngày hôm nay. Thứ nhất là bối cảnh thiết lập chuẩn mực tại Australia, thứ hai là quyết định áp dụng chuẩn mực kế toán IFRS, thứ ba là công tác chuẩn bị để áp dụng IFRS, thứ tư là các quyết định chính sách quan trọng của Australia, thứ năm là kết quả áp dụng IFRS tại Australia và thứ sáu là các hành động và thách thức đang diễn ra. Thank you very much for your translation. I appreciate that, certainly. And so many Vietnamese people understand English, but apologies, the Australian accent might be difficult. No, your accent is very clear. Thank you. In Australia, we have three standard setting bodies dealing with financial reporting. So we are all from the Australian Accounting Standards Board. Dạ vâng, ở Australia thì có 3 cái tổ chức là chịu trách nhiệm về các thiết lập các chuẩn mực liên quan đến kế toán ạ. Thì tất cả các chuyên gia này đều đến từ Ủy ban chuẩn mực kế toán Australia, AASB ạ. The Australian Accounting Standards Board now also deals with sustainability reporting standards. Hiện tại thì AASB cũng sẽ liên quan đến các cái chuẩn mực về phát triển bền vững. That is a very recent development. We issued our first sustainability standards in September. Và đây cũng là một trong những các công việc gần đây mà AASB đã thực hiện. Thì tháng 9 năm nay thì chúng tôi đã ban hành cái chuẩn mực đầu tiên về phát triển bền vững. But back to accounting standards, we have the Australian Accounting Standards Board, and we also have the Auditing and Assurance Standards Board, the AUASB. Ngoài ra thì ngoài Ủy ban chuẩn mực kế toán Australia là AASB thì chúng tôi cũng có Ủy ban chuẩn mực kiểm toán và các dịch vụ đảm bảo Australia là gọi tắt là AUASB. And both of those standard setting boards are subject to oversight by the FRC, the Financial Reporting Council. Ngoài ra thì AASB và AUASB đều chịu sự giám sát của Hội đồng báo cáo tài chính gọi tắt là FRC. The FRC was established in 2000. Prior to that, the Accounting Standards Board did not have an explicit oversight body. Thì FRC thì được thành lập năm 2000, còn trước đó thì AASB không có một cái đơn vị nào quản lý trực tiếp. The three boards and council are all government agencies. That's of the national government, but we are independent in our decisions. FRC, AASB và AUASB thì đều là các cơ quan thuộc chính phủ trung ương. Tuy nhiên là các cái đơn vị này thì đều độc lập về việc ra quyết định. The Financial Reporting Council is able under its legislation to provide the Accounting Standards Board with what we call a strategic direction, but that should not be a decision or direction about the technical content of the accounting standards. FRC thì có cung cấp định hướng chiến lược cho AASB, tuy nhiên là về định hướng về kỹ thuật thì FRC không can thiệp vào vấn đề này ạ. Under our legislation, one of the key objectives for the Australian Accounting Standards Board is to participate in and contribute to the development of a single set of accounting standards for worldwide use. So our perspective is not only accounting standards for Australia, but accounting standards to be used around the world, including in Vietnam. Mục tiêu chính của AASB theo luật nguồn là tham gia và đóng góp vào quá trình xây dựng một bộ chuẩn mực kế toán duy nhất có thể sử dụng trên toàn thế giới. Thì có thể là chúng ta có thể thấy là quan điểm của AASB thì không chỉ là tập trung vào Australia mà trên toàn thế giới, trong đó có Việt Nam.
The Australian accounting standards are what we call delegated legislation. This is to give them the power of the law so that companies must comply with the accounting standards. They do not have a choice. Các chuẩn mực của AASB là văn bản lập pháp theo ủy quyền, thì có nghĩa là các cái văn bản này là các công ty phải bắt buộc phải áp dụng, và chúng ta họ không có lựa chọn là áp dụng hay không áp dụng ạ. However, it is the right of the Parliament of Australia to set the final requirements. So the legislation allows the Parliament of Australia to look at our final accounting standards and decide that if they do not like all or part of the standard, Parliament may disallow that standard or that part of the standard. Tuy nhiên thì là Quốc hội của Australia là đơn vị cuối cùng có quyết định về cái nội dung của các chuẩn mực, thì Quốc hội có thể thông qua một phần hoặc không thông qua toàn bộ nội dung của một chuẩn mực mới ạ. But don't worry, in the 25 years that has been the case, the National Parliament has disallowed only 2 paragraphs of one standard. So, although the law permits the Parliament to disallow, it is really not expected to occur. Vâng ạ. Tuy nhiên thì là trong kinh nghiệm hơn 20 năm của Australia thì Quốc hội mới chỉ không thông qua có 2 khổ trong một chuẩn mực thôi. Nên là cái việc này thì tuy là luật pháp cho phép nhưng việc này thì cũng không thường xuyên xảy ra. The Australian Accounting Standards Board does not regulate the application of its accounting standards by companies and other entities. That is the job of other government regulators. Tuy nhiên thì AASB sẽ không kiểm soát cái việc tuân thủ các chuẩn mực của AASB bởi các công ty khác, mà cái này lại sẽ có một cái đơn vị khác đứng ra chịu trách nhiệm ạ. The Australian Securities and Investments Commission is the government agency that regulates the application of our standards by companies reporting under our Corporations Act. Thì đơn vị chịu trách nhiệm đấy là Ủy ban Chứng khoán và Đầu tư Australia, thì đơn vị này sẽ chịu trách nhiệm về việc tuân thủ các chuẩn mực AASB của các công ty mà phải nộp báo cáo tài chính theo quy định của luật công ty Australia. Another regulator involved is the Australian Charities and Not-for-Profits Commission. It regulates the application of our standards by not-for-profit entities, mainly larger charities. Ngoài ra còn có một đơn vị khác cũng chịu trách nhiệm về việc tuân thủ các chuẩn mực AASB, thì đấy là Ủy ban về từ thiện và các tổ chức không vì lợi nhuận, thì đơn vị này cũng chịu trách nhiệm về việc tuân thủ của các cái tổ chức từ thiện lớn và các tổ chức không vì lợi nhuận. The accounting profession in Australia has adopted the international ethical requirements, and there is also a separate ethical standards board which does not have any legal backing, but those professional standards also require members of the accounting bodies to support and apply the Australian accounting standards where relevant to their work. Ngoài ra thì cũng có một cái ủy ban về đạo đức nghề nghiệp về kế toán, thì cũng yêu cầu các cái thành viên cũng sẽ phải tuân thủ các chuẩn mực của AASB nếu có liên quan. The Australian Accounting Standards Board develops accounting standards for all sectors of the economy: the for-profit private sector, not-for-profit private sector, and not-for-profit public sector. AASB thì xây dựng chuẩn mực cho tất cả các ngành và lĩnh vực ở Australia, thì bao gồm các tổ chức vì lợi nhuận, các tổ chức phi lợi nhuận thuộc khu vực tư nhân và các tổ chức phi lợi nhuận thuộc khu vực công. There is only one other jurisdiction around the world that we think has the same very broad scope of work, and that is the United Kingdom. Một trong các quốc gia mà có cái phạm vi các chuẩn mực mà bao trùm mà giống như Australia thì chính là nước Anh ạ. My colleague just whispered New Zealand, but New Zealand is different because New Zealand has separate public sector accounting standards. In Australia, we have one set of accounting standards for all sectors. So we, in fact,
try to apply IFRS accounting standards to the private sector and also the public sector. Vâng, thì đồng nghiệp của tôi cũng có nói đến là có một quốc gia khác nữa đấy là New Zealand. Tuy nhiên thì ở New Zealand thì sẽ có những cái chuẩn mực riêng cho khu vực công. Tại Australia thì chúng tôi áp dụng một chuẩn mực cho cả khu vực công và khu vực tư nhân. The decision to have, as far as we can, the same accounting standards for private sector and public sector was made by our Public Sector Accounting Standards Board in 1984. So we have been adopting the one set of standards for a very long time. Quyết định sử dụng chung một chuẩn mực kế toán cho cả khu vực công và khu vực tư nhân là do ủy ban chuẩn mực kế toán của khu vực công quyết định năm 1984, và từ đó thì chúng tôi đã áp dụng cùng một chuẩn mực cho cả khu vực công và khu vực tư nhân. The standards apply to all types of entities in the. Very low. If that's not loud enough, then please, we'll try further. In the for-profit private sector, the standards apply to all listed companies. Đối với các tổ chức về lợi nhuận thì chuẩn mực AASB áp dụng cho tất cả các công ty niêm yết. They also apply to many unlisted private companies, subject to a threshold. So we call these the large private companies that must comply with accounting standards, and their thresholds are revenue of 50 million Australian dollars, consolidated gross assets of 25 million Australian dollars, and the third criteria is number of employees of at least 100. These thresholds are set in our Corporations Act, so it is subject to Parliament to change those thresholds. Ngoài các công ty niêm yết thì các công ty lớn chưa niêm yết thì cũng sẽ phải tuân thủ chuẩn mực AASB, và về cái tiêu chí thì nó sẽ có các cái tiêu chí là doanh thu của công ty này là trên 50 triệu đô la Úc, tổng tài sản là trên 25 triệu và có tổng số nhân viên là trên 100 người. Thì các cái quy định này, cái tiêu chí này được quy định trong luật công ty của Australia. In the public sector, the standards apply to any government business enterprises. Trong khu vực công thì chuẩn mực này sẽ áp dụng cho tất cả các doanh nghiệp kinh doanh của chính phủ. And also to the not-for-profit public sector, which includes the national, state and local governments, and also their agencies such as ourselves. Ngoài ra thì chuẩn mực này cũng áp trong khu vực công thì chuẩn mực này còn áp dụng cho các tổ chức phi lợi nhuận, bao gồm là chính phủ, các cơ quan quốc gia, tiểu bang và địa phương. The Australian accounting standards do have, in some cases, different requirements for the public sector or the not-for-profit sector, but our objective is to have the same accounting for the same transaction, whichever sector it occurs in. Chuẩn mực kế toán Australia thì cũng có một số các yêu cầu riêng đối với khu vực công và các cái tổ chức phi lợi nhuận. Tuy nhiên thì cũng vẫn đảm bảo nguyên tắc là cùng một giao dịch thì sẽ được xử lý được hoạch toán một cách thống nhất. That's a very quick background to the Australian standard setting arrangements and our accounting standards. I might just ask if anyone has any question that they want to ask immediately. Đấy là một số thông tin khái quát về cái bối cảnh thiết lập chuẩn mực tại Australia. Thì không biết là quý vị có câu hỏi nào mà tôi muốn hỏi ngay bây giờ không ạ? I think there might be some questions.
Rất là cảm ơn ông đã chia sẻ những cái kiến thức rất là tổng quan về cái cách thức mà Úc đã áp dụng chuẩn mực kế toán ở tại Úc. Tuy nhiên thì đối với cái sự học hỏi của chính phủ Việt Nam thì chính phủ Việt Nam cũng đang mong muốn tìm hiểu thêm là cái cách thức mà khi mà áp dụng cái chuẩn mực kế toán chung cho cả cái khối công và khối tư thì nó có khó khăn gì hay không. Đấy là điểm số 1. Điểm số 2 là khi mà phân loại các cái công ty mà không phải là công ty niêm yết mà theo luật của Úc, theo luật công ty của Úc thì dường như là số tài sản hay là doanh thu hay là số lượng nhân viên thì nó rất là nhỏ, và theo đó thì cái số lượng mà phải thực hiện theo cái IFRS này là rất là lớn. Thì có khó khăn gì trong cái cách quản lý của các cơ quan quản lý nhà nước hay là không, và có những cái ngần ngại gì khi mà các công ty rất là nhỏ họ phải áp dụng IFRS không ạ? So thank you for sharing about the background of the Australian standard setting arrangement. So I have two questions. This first is the adoptions of the same accounting standard for both the public sectors and also the private sector. Do you find any difficulty in this process? And the second question is about the classifications of like unlisted but large companies based on the revenues assessed and the numbers of employee. So according to the classifications, there are large numbers of companies that have to comply with the Australian accounting standard. So do you find any difficulties in managing all of these companies? Thank you very much for those questions. The adoption of a single standard across all sectors of the economy can be difficult. And so the board does have the opportunity to add what we call Australian paragraphs, so we call them AUS paragraphs, AUS paragraphs, into an accounting standard to address any specific issues that arise for not-for-profit and public sector entities. But the board does try to keep those to a minimum. Việc áp dụng cùng một chuẩn mực cho cả khu vực công và khu vực tư nhân thì dĩ nhiên là sẽ có một số các khó khăn ạ. Thì để giải quyết vấn đề này thì AASB trong các chuẩn mực đã đưa vào một số những cái mà chúng tôi gọi là các những cái phần liên quan đến Australia. Thì các cái phần này thì sẽ giải quyết các cái vấn đề đặc thù ở Australia. Tuy nhiên là chúng tôi cũng tránh gọi là hạn chế hết đến mức có thể những cái nội dung bổ sung này. In respect of unlisted companies, Australia has had a very long tradition of financial reporting requirements in the Corporations Act for at least 50 years. So there really has not been any problem with unlisted companies being required to comply with accounting standards, because that has been the approach for such a long time. So sorry, 50. Các công ty chuyên niêm yết ở Australia thì cũng đã được yêu cầu phải có báo cáo tài chính trong thời gian là 50 năm rồi, nên là việc là yêu cầu các công ty này phải tuân thủ các cái chuẩn mực của IFRS, chuẩn mực kế toán thì nó cũng không phải là vấn đề khó khăn ạ. Your second question was about the thresholds. I think in Australia, companies have come to accept that if they satisfy the thresholds, they are required to ensure that their financial reporting properly complies with accounting standards. And the Corporations Act also requires them to have their financial statements audited. So there is a lot of rigour to the Australian reporting requirements. So companies understand that and they accept that they must comply. Các công ty đồ liên quan đến các cái tiêu chí để xác định các công ty mà phải áp dụng các cái chuẩn mực kế toán ấy, thì thực ra các công ty ở Australia cũng đã chấp nhận cái việc là nếu mà họ đáp ứng các cái tiêu chuẩn quy định ở trong luật công ty thì họ sẽ phải áp dụng các cái chuẩn mực này. Và luật công ty cũng quy định là các cái báo cáo tài chính của các công ty này sẽ phải được kiểm toán, nên là đây là họ sẽ nhận thấy là thực ra luật công ty của Australia rất là nghiêm ngặt về các cái vấn đề này, nên họ sẽ phải chấp nhận và áp dụng. Tôi hỏi một câu hỏi thêm nữa là những cái đơn vị mà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Australia thì họ bắt buộc là phải áp dụng theo cái chuẩn mực kế toán của Australia, hay là họ được lựa chọn áp dụng cái chuẩn mực kế toán của nước sở tại của họ?
Và theo đó thì nếu trong trường hợp mà họ được áp dụng cái hệ thống kế toán của nước sở tại của họ thì chính phủ Australia có yêu cầu những cái báo cáo gì đặc biệt cho các mục đích quản lý hay là mục đích thuế của chính phủ Australia hay không? The question regarding the investor that is investing in Australia, are the investor allowed to adopt their home country accounting standard, or they have to adopt the Australian accounting standard? And if they can adopt their home country accounting standard, is there any special report that's required from the investor for the management and also the tax purpose of Australia? When foreign companies are listed on the Australian Stock Exchange, they are required to provide financial reports that comply with Australian accounting standards or with another set of accounting standards that is effectively of an equivalent quality. Các công ty nước ngoài mà niêm yết trên thị trường chứng khoán Australia thì cũng sẽ được yêu cầu phải tuân thủ các chuẩn mực kế toán của Australia, hoặc là sẽ có các cái hệ thống kế toán mà tương đương như vậy ạ. So that means that the foreign companies, if they are US companies, then their compliance with US accounting standards would be accepted for listing on the Australian Stock Exchange. But if the foreign company was from Swaziland or something like that, then that might not be the case. Vâng, ví dụ như là một doanh nghiệp đến từ Hoa Kỳ mà muốn niêm yết ở Australia, họ đang áp dụng cái chuẩn mực của Hoa Kỳ thì cũng sẽ tương đương với chuẩn mực của Australia, thì cũng sẽ được chấp nhận. Tuy nhiên đến từ một quốc gia khác mà có cái chuẩn mực kế toán nó không tương đồng thì sẽ không được chấp thuận. Some years ago, the European listing authorities prepared a listing of jurisdictions that had accounting standards that were considered to be equivalent to IFRS accounting standards. We had to some correspondence with the European agency to ensure that Australia was also on that list. Cách đây vài năm thì cả Ủy ban về niêm yết của châu Âu có đưa ra danh sách các quốc gia mà có chuẩn mực kế toán là tương đồng với cả chuẩn mực IFRS, thì ASB cũng đã phải phối hợp với cả đơn vị này để đưa Australia vào cái danh mục đó. A company that comes from a jurisdiction that has adopted IFRS accounting standards on a continuing basis, they would not have to change their accounting to list in Australia. Các quốc gia mà đã áp dụng chuẩn mực IFRS liên tục thì cũng sẽ không phải thay đổi cái chuẩn mực kế toán của họ khi mà niêm yết ở Australia. Thì cho tôi có một câu hỏi cuối cùng nữa trong phần này ạ, là khi mà năm đầu tiên áp dụng, mặc dù là Australia đã áp dụng 20 năm rồi, tuy nhiên là năm đầu tiên áp dụng thì chính phủ khuyến khích là áp dụng IFRS ECI, tức là cập nhật nhất, và áp dụng toàn bộ luôn, hay là áp dụng từng phần, và theo đó thì cách thức mà để khuyến khích cho các doanh nghiệp áp dụng ngay lập tức và luôn thì là như thế nào? So our final question is that so you have been adopting IFRS for 20 years, but in the first year of adoptions, you encourage the entities to adopt full adoptions or partial adoptions, and what kinds of incentive that you provide to encourage them to adopt the new standard? Thank you for those questions, some of which we will answer with further slides. Vâng, câu hỏi này thì các cái phần trình bày tiếp theo sẽ trả lời ạ. So let's move on now to the decision in Australia to adopt IFRS accounting standards. Excuse me, can I have one question? Oh, yes. Cho anh hỏi là phần trình bày trước của bác ấy, thì bác có nói về câu chuyện là khi mà áp dụng chuẩn mực ấy, thì họ phải có phê duyệt của Quốc hội. Và trong quá khứ thì Quốc hội cũng đã không phê duyệt có 2 paragraph gì đấy, đúng không? Thì câu hỏi là khi mà áp dụng IFRS ấy, thì người ta sẽ bảo là mình chỉ được phép tuân thủ full thôi. Ta tuân thủ thì phải tuân thủ đầy đủ. Chứ còn bây giờ nếu mà trong trường hợp họ không phê duyệt 2 cái paragraph đấy, thì câu hỏi như thế thì có còn được coi là mình tuân thủ đầy đủ hay không? So you mentioned about the disallowed by the National Assembly of the 2 paragraph of 1 standard. So when we talking about adoption, you have to like fully adopt it. So if there are 2 paragraphs, that is not disallowed by the
National Assembly, can we consider that soon adoption? That's a very good observation. And the disallowance of those two paragraphs, which dealt with a business combination accounting question, that was in 2002, before we adopted international accounting standards. So there has been no disallowance at all in respect of Australia adopting international accounting standards. Cái việc mà chính phủ không chấp thuận hai cái khổ đấy là diễn ra từ năm 2002 ạ. Thì trước khi Australia áp dụng các cái chuẩn mực báo cáo tài chính quốc tế, thì sau đấy thì chưa bao giờ có các cái trường hợp này diễn ra. Tôi xin phép có một câu hỏi nối tiếp với câu hỏi của anh Phú vừa nêu. Tôi là Thanh, đại diện của EY. Khi mà vừa nãy ông trình bày về cái việc mà áp dụng cùng một cái hệ thống chuẩn mực cho cả đơn vị công và đơn vị tư nhân ấy, thì để giải quyết trong một số trường hợp thì Úc có bổ sung thêm một số các đoạn để hướng dẫn cái kế toán đấy cho một cái khu vực cụ thể. Thì nếu mà như vậy liệu có thể cũng bị coi như là đang có một cái sửa đổi so với nguyên bản của IFRS hay không? Và khi đó nó có ảnh hưởng đến cái câu chuyện giống như là anh Phú vừa đề cập là có tuân thủ toàn bộ với cả cái tinh thần của IFRS hay không? Yeah. So I would like to have a question that coming from the question is that you mentioned that in adopting the single accounting standard to both public and private sectors, Australians accounting standard board have some Australian paragraph in the standard for specific circumstances of Australia. So is that we can consider that an amendment modification to the standard, and is that constitutes like not full adoption of the standard? Yes, that is correct. For the not-for-profit entities and public sector entities, compliance with the Australian accounting standards generally will mean that they do not comply with international accounting standards. But normally they are not trying to comply with international accounting standards. Đối với các cái tổ chức phi lợi nhuận và các tổ chức ở khu vực công ấy, thì việc họ tuân thủ các chuẩn mực kế toán của Australia thì nó không tương đương với tuân thủ các cái chuẩn mực của quốc tế ạ. Tuy nhiên thì họ cũng không cố gắng để tuân thủ các cái chuẩn mực của quốc tế. So the most important message is for for-profit private sector entities that are publicly accountable, compliance with Australian accounting standards will automatically mean that they comply with international accounting standards. Tuy nhiên thì cái trường hợp trên thì cũng chỉ đối với các cái tổ chức phi lợi nhuận và các tổ chức khu vực công thôi. Còn các tổ chức của khu vực tư nhân và các tổ chức vì lợi nhuận thì cái việc họ áp dụng chuẩn mực của Úc thì cũng tương đương với việc là đang tuân thủ các chuẩn mực của quốc tế ạ. Còn một điểm nữa, tôi biết là chúng ta cũng còn nhiều slide phải đi qua tiếp theo ấy, nhưng mà vì đây cũng là một nội dung mà rất là quan trọng và cơ quan quản lý đang trao đổi để đưa vào cái dự thảo luật sắp tới, thì tôi cũng có muốn hỏi thêm về cái việc tôi muốn hỏi thêm một chút về cái tiêu chí mà để sử dụng xác định các cái đơn vị lớn mà không phải là đơn vị niêm yết. Thì không biết câu hỏi này có khó không? Tức là vì như là ông vừa trình bày thì cái câu chuyện này đã được đặt ra cách đây 50 năm rồi. Vậy thì cái lúc đó cơ quan quản lý của Úc dùng cái biện pháp như thế nào hay cái cân nhắc như thế nào để có thể lọc ra 3 cái tiêu chí là doanh thu, tài sản và người lao động, và làm thế nào để biết được là như thế thì là 50 triệu là phù hợp hay là phải là lớn hơn, và đặc biệt là số lượng lao động thì tại sao lại là 100 người thì đã được coi là một cái đơn vị lớn. Thì đó là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là vì nó cũng đã 50 năm rồi và hiểu rằng là bây giờ thì các công ty vẫn đang tuân thủ vì đó là nằm trong luật. Nhưng liệu về mặt cái ý kiến của công chúng thì cũng có một cái luồng ý kiến nào mà bây giờ thấy rằng cần phải thay đổi cái tiêu thức đấy để cho nó phù hợp với điều kiện hiện tại không? Thì cái này nó sẽ là những thông tin rất hữu ích với cả cơ quan quản lý, bởi vì chúng tôi cũng đang muốn xây dựng những cái tiêu chí tương tự ở Việt Nam. Xin cảm ơn. I know that there are many slides that we have to cover, but this topic is very important for Vietnam to include in the draft law. So the question is about the threshold in classifications of large companies. So the first question is that when determining the criteria, what basis
what basis that you base on to determine the criteria of revenues, assets, and the number of employees. So how can you know that this criteria is reasonable? And the second question is that so this threshold have been established for a long time, 50 years, you say. So is there any public comments on that? And is this number, these numbers, these figures are still relevant to the current context? Thank you. The thresholds have been in place for a very long time, but the amounts involved in those thresholds have been changed at least 3 or 4 times. So those latest figures, I think, were changed probably about 5 years ago. Cái threshold này, các cái tiêu chí này ấy, thì thực ra là cũng đã được áp dụng một thời gian dài rồi. Tuy nhiên là trong quá trình áp dụng cũng đã thay đổi 3-4 lần rồi ạ. Và lần thay đổi gần nhất là 5 năm trước. Vậy thì mỗi khi mà có một thay đổi ấy, thì cái cơ quan lập pháp ấy, họ làm thế nào để xác định được là thế bây giờ phải đổi như thế nào, lấy thông tin như thế nào để xác định được là cái mức mới bây giờ phải là bao nhiêu? So in this change, when you change the threshold, what is the basis for the change? How can you know that this change will be reasonable? What kinds of information you have to collect to get to the right amount? I'm happy to say that it is not the decision of the Standards Board. Vâng, đây thì cũng không phải là do bên AASB quyết định ạ. It is the decision of the National Parliament when those thresholds are changed. So the National Parliament will receive representations from many different sources to say the thresholds are now too low, they must be increased. And then there will be a consultative process to develop changes to those amounts. Vâng, thì Quốc hội sẽ là cái phía bên là quyết định là việc cái tăng giảm cái threshold, cái mức tiêu chí này ạ. Thì Quốc hội sẽ nhận được các ý kiến từ các bên liên quan và về cái việc là cái mức này bây giờ nó thấp quá, và sẽ có một cái quá trình phải lấy ý kiến của các bên liên quan để có thể thay đổi cái mức này ạ. I think it would be the Australian Securities and Investments Commission which would provide advice to the Parliament when the thresholds should be changed, and if so, what those new amounts should be, because it is the Securities and Investments Commission which is regulating financial reporting. And so they are the first agency that people will complain to if they think the thresholds are too low. Ủy ban chứng khoán và đầu tư Australia thì sẽ là cái đơn vị mà tư vấn cho Quốc hội về việc thay đổi các cái tiêu chí, thì các cái tiêu về là nên thay đổi tiêu chí và thay đổi bao nhiêu, bởi vì là ASIC thì là cái đơn vị là chịu trách nhiệm về cái việc quản lý cái việc tuân thủ của các công ty, nên là cái đơn vị này sẽ nhận được các ý kiến từ các cái đơn vị này, là cái đơn vị trực tiếp nhận ý kiến từ các đơn vị này than phiền là các cái mức này bây giờ thấp quá. Thank you. Those are very good questions. Đây là câu hỏi rất là hay ạ. Let's move on then to the decision of the board to adopt IFRS accounting standards. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với phần tiếp theo là về cái quyết định áp dụng chuẩn mực kế toán IFRS ạ. Australian companies were required to apply all the international accounting standards in one go. In 2005, it was compliance with all the international standards. So there was no phasing in period, some standards this year, more standards the next year, all in one go. Ở tại Australia thì các công ty được yêu cầu là áp dụng các chuẩn mực kế toán IFRS xong một lần thôi, có nghĩa là trong năm 2005 khi áp dụng là sẽ áp dụng toàn bộ các chuẩn mực, chứ sẽ không có lộ trình là chuẩn mực là sẽ áp dụng một vài chuẩn mực trước, sau đó lại áp dụng tiếp ạ. But that was not necessarily a very difficult process for many companies, because we had for at least 10 years a program to amend Australian accounting standards to be more similar to the international accounting standards.
So it wasn't just a big change from Australian standards to international standards. Tuy nhiên thì cái quá trình mà áp dụng đồng loạt như thế này thì cũng không phải khó cho các công ty, bởi vì thực ra là trước khi áp dụng thì chúng tôi đã có cái quá trình chuẩn bị khoảng 10 năm để đưa các cái chuẩn mực của Australia đến gần với chuẩn mực quốc tế hơn. Thì khi họ thế sẽ dễ dàng hơn cho các công ty khi áp dụng chuẩn mực quốc tế ạ. But it wasn't easy because we did have differences in scope, recognition, measurement, disclosure. So even though we had been working towards harmonizing Australian standards with the international standards, we still did have differences. Tuy nhiên là chúng tôi đã có cái nỗ lực là để đưa các chuẩn mực của Australia gần hơn với chuẩn mực quốc tế. Tuy nhiên là chuẩn mực của Australia thì vẫn có khác biệt với chuẩn mực quốc tế về phạm vi, cách ghi nhận, đo lường và cũng như là công bố thông tin. The Financial Reporting Council made the decision in 2002 that Australia should adopt international accounting standards by 2005, which would be consistent with the adoption process in the European Union. Thì năm 2002 thì FRC đã định hướng chiến lược là áp dụng tất cả các chuẩn mực từ năm 2005 ạ. Thì cái định hướng này cũng phù hợp với lộ trình áp dụng của Liên minh châu Âu. The European Union has much more ability to work with the International Accounting Standards Board than Australia because we are a very long way from London. But the Europeans have the ability to work directly with the International Accounting Standards Board, and as a result, the IASB decided to put a lot of effort into amending their accounting standards in time for European adoption in 2005. Liên minh châu Âu thì cũng đã có khả năng phối hợp tốt hơn với cả ủy ban chuẩn mực kế toán quốc tế, thì để hỗ trợ cho việc áp dụng chuẩn mực quốc tế ở châu Âu thì IASB đã sửa các cái chuẩn mực để hỗ trợ cho cái việc áp dụng của Liên minh châu Âu ạ. So from 2002 to 2004, the IASB worked very hard to create what it called a stable platform of accounting standards in time for European adoption in 2005. And so we said, thank you very much. That will help us in Australia as well. Thì từ năm 2002 đến năm 2004 thì IASB đã rất là cố gắng nỗ lực để thiết lập một người ta gọi là nền tảng ổn định ạ, để giúp cho Liên minh châu Âu có thể triển khai áp dụng vào năm 2005, và việc này thì cũng đã giúp cho Australia. The Financial Reporting Council made the decision to adopt international standards in Australia with certain benefits in mind. Vâng, khi quyết định áp dụng chuẩn mực IFRS thì ủy ban chuẩn mực kế toán Australia cũng đã nhìn nhận một số các lợi ích tiềm năng. The expectation was that companies in Australia adopting international standards would therefore be much more competitive in terms of attractiveness to investors from other jurisdictions. And the expectation was that would lower the cost of capital for Australian companies in obtaining foreign investment. Chúng tôi nhìn nhận rằng là các công ty mà áp dụng chuẩn mực quốc tế thì sẽ cạnh tranh hơn so với các công ty ở các quốc gia khác trong việc thu hút đầu tư vào Australia, và qua đó thì cũng giảm chi phí vốn cho các tổ chức này. For multinational companies operating in Australia, adopting international standards in Australia would reduce their financial reporting costs. So if you had British or American or South African companies with Australian subsidiaries, they could consolidate international accounting standards based information from Australia and not have to provide a second set of financial information because Australian standards were different. Đối với các công ty đa quốc gia thì cũng sẽ giảm cái chi phí báo cáo của các quốc gia này, của các công ty này, vì các công ty này sẽ không phải lập các cái báo cáo cho các cái khu vực pháp lý khác nhau, mà bởi vì là
chuẩn mực của Australia đã tương đồng với chuẩn mực quốc tế. Another benefit to Australia of adopting international standards was to fill some gaps in our standards. We did not have a comprehensive financial instrument standard, nor a comprehensive standard on employee benefits, so that companies making contributions to employee pension plans would simply expense the amount paid to the pension plan. Một lợi ích tiếp theo là các cái chuẩn mực của IFRS sẽ bổ khuyết cho các chuẩn mực của Australia. Ví dụ như là Australia thì không có các chuẩn mực toàn diện về các công cụ tài chính và quyền lợi của người lao động. Thì cũng nhờ vào chuẩn mực IFRS thì cũng đã bổ sung cho các cái nội dung còn thiếu sót này. There were benefits from adoption, but also some costs for the Financial Reporting Council to consider. Of course, the first and obvious one is there are implementation costs for companies whenever accounting standards are changed. So adopting international standards would mean a more costly financial reporting process for companies, but also for the users of those financial statements, because they would then have to learn and understand the international standards to then properly understand the new financial statements. Ngoài các lợi ích tiềm năng thì cũng sẽ có các chi phí tiềm ẩn mà chúng ta phải xem xét ạ. Thì thứ nhất là chi phí là để chuyển đổi sang các chuẩn mực IFRS thì không chỉ là đối với các công ty là cái đơn vị lập, mà đối với cái người sử dụng các báo cáo tài chính này, họ thì cũng phải mất cái quá trình để tìm hiểu về các cái chuẩn mực này để có thể sử dụng các chuẩn mực này một cách các cái báo cáo tài chính mới, sử dụng các chuẩn mực mới này một cách hiệu quả. Some other costs of adoption that were considered. Financial statements of different Australian companies may be less comparable because there were more accounting choices under international standards than there were under Australian standards. Cái chi phí tiềm ẩn thứ hai là các chuẩn mực IFRS thì trong các chuẩn mực IFRS thì có nhiều các cái lựa chọn về chính sách kế toán hơn so với các chuẩn mực của Australia, thì nên là sẽ rất khó để so sánh cái báo cáo tài chính của các tổ chức khác nhau trong Australia. Having developed accounting standards over many decades, in Australian standards we had additional guidance on some topics. Some particular employee benefits available in Australia. We had practical guidance as to how to calculate those specific benefits under the Australian standards, which were removed when we adopted international accounting standards. So we had to lose some of our specific Australian guidance. Ngoài ra một cái chi phí tiềm ẩn nữa là đó là sẽ bị mất những cái hướng dẫn của Australia về các vấn đề đặc thù, ví dụ như là quyền lợi của người lao động. Thì ở Australia có một số các quyền lợi người lao động đặc thù của riêng Australia, và trong các chuẩn mực mà chúng tôi đã phát triển trong nhiều thập kỷ thì có những cái hướng dẫn cụ thể cho các cái quyền lợi này. Tuy nhiên khi áp dụng chuẩn mực của quốc tế thì những cái hướng dẫn này sẽ không còn. And the final one on this slide is to note that the board lost its freedom to develop accounting standards for-profit, private sector, publicly accountable entities, because for those entities, the objective was complying with Australian standards means compliance with international standards. So if we thought there were specific issues to address in Australia for those entities, we would no longer be able to do it. Vâng, ngoài ra thì chúng tôi cũng mất cái quyền tự do xây dựng các chuẩn mực để đáp ứng nhu cầu trong nước, bởi vì khi các cái tổ chức mà áp dụng chuẩn mực quốc tế thì cũng chuẩn mực của Australia đồng nghĩa với chuẩn mực quốc tế, thì đối với các cái vấn đề đặc thù của Australia thì chúng tôi cũng không có thể có quy định cụ thể hơn. There have been very few occasions since adopting international standards when the Standards Board was concerned about that requirement. Sorry, can you rephrase that? Sure. Since the board adopted international standards, there is really only one case where the board almost departed from international standards for-profit private sector entities. Từ khi Australia áp dụng cái chuẩn mực quốc tế thì chỉ có một trường hợp duy nhất là đi hơi khác một chút so với các chuẩn mực quốc tế liên quan đến đối với các cái tổ chức vì lợi nhuận.
So although that loss of freedom, that last point on the slide, is a potential cost, it has not been a significant issue. The one case where the board almost departed from international standards was the international requirement that allows investment entities not to consolidate investment subsidiaries. Cái trường hợp này thì là cái tổ chức cho phép là tổ chức đầu tư không cần phải tổng hợp lại, không consolidate không cần hợp nhất lại các cái công ty con, đầu tư con ạ. Thì đấy là cái trường hợp duy nhất. Tuy đây cũng là một cái chi phí tiềm ẩn nhưng mà cái chi phí này thì nó cũng không quá lớn. So the Australian Standards Board almost voted to require investment entities to consolidate all of their subsidiaries, which would have been different to the international accounting standard. Vâng, thì ở Australia, ủy ban kế toán, chuẩn mực kế toán Australia thì yêu cầu các cái tổ chức đầu tư cần phải hợp nhất lại các cái công ty con đầu tư, thì cái này thì có khác biệt so với chuẩn mực quốc tế. But a majority of the board members supported the international approach. So yes, for-profit, private sector, publicly accountable entities still comply with international standards. Tuy nhiên thì là phần lớn thành viên của ủy ban thì lại đồng ý là sẽ tuân theo chuẩn mực của IFRS, chuẩn mực quốc tế, nên là các công ty vì lợi nhuận trong khu vực công vẫn tuân thủ chuẩn mực này. Let's move on to how we actually adopted international standards. As I said, we had from 1996 to 2002 a program to converge the Australian standards with the international standards. So over that period of time, we were already reducing the differences between Australian and international standards. Tiếp theo thì tôi xin trình bày về cái công tác chuẩn bị để áp dụng IFRS ở Australia. Thì từ năm 1996 đến năm 2002 thì chúng tôi đã có cái chương trình để đưa các chuẩn mực của Australia gần hơn với các chuẩn mực quốc tế. Thì trong quá trình này thì chúng tôi đã giảm những cái khác biệt giữa chuẩn mực của Australia và chuẩn mực IFRS. However, we still did have differences in 2002 when we started our adoption process. The IFRS standards were more comprehensive on financial instruments, employee benefits, and particularly share-based payments, which have been used by Australian companies, but we had no standard to address their accounting. Tuy nhiên là đến năm 2002 thì chúng tôi bắt đầu quá trình triển khai áp dụng IFRS thì vẫn có những khác biệt chính. Thứ nhất là IFRS thì sẽ có các chuẩn mực toàn diện hơn về công cụ tài chính, quyền lợi của người lao động, thanh toán trên cơ sở cổ phiếu. Thanh toán trên cơ sở cổ phiếu thì một số công ty ở Australia có triển khai áp dụng cái này. Tuy nhiên là hiện tại là lúc đấy, tại thời điểm đấy là chưa có chuẩn mực để cho việc này ạ. But also we had Australian standards that were more comprehensive than the international standards. So we had standard on extractive activities accounting, so mining, oil and gas, which was first introduced in Australia in about 1976. So we have standards on that topic for a very long time. Insurance standards, which required fair value accounting for assets and liabilities of insurance companies since the mid-1990s. And another example, a conceptual framework that addressed for-profit, not-for-profit, and public sector issues as well. So we did have some standards more comprehensive than the international standards in 2002. Tuy nhiên đến ở năm 2002 thì Australia cũng có những cái chuẩn mực toàn diện hơn so với chuẩn mực của IFRS. Thứ nhất là về hoạt động khai thác liên quan đến là khai khoáng, dầu mỏ và dầu khí ạ, thì cái chuẩn mực đấy là có từ năm 1976. Ngoài ra còn các cái chuẩn mực bảo hiểm từ giữa những năm 1990 thì đã là yêu cầu phải tính toán giá trị hợp lý của tài sản và nợ phải trả của các công ty bảo hiểm. Ngoài ra thì còn có các chuẩn mực về tài sản vô hình và khung khái niệm cho các công ty vì lợi nhuận, công ty phi lợi nhuận của khu vực công. To prepare companies and other entities for the adoption of international accounting standards, we went through our normal due process that we would adopt for developing any accounting standard.
Để chuẩn bị cho việc áp dụng IFRS thì chúng tôi đã tiến hành trình tự công bằng và cũng giống như là khi chúng tôi áp dụng bất cứ chuẩn mực tài chính chuẩn mực kế toán nào. As the IASB was developing its stable platform of standards for 2004, the IASB issued many exposure drafts. We issued those exposure drafts in Australia also. Để thiết lập một cái nền tảng công bằng cho việc áp dụng các chuẩn mực vào năm 2005 của Liên minh châu Âu thì IASB đã ban hành rất nhiều dự thảo trưng cầu ý kiến là được gọi là exposure draft ạ. Thì chúng tôi cũng ban hành những cái dự thảo trưng cầu ý kiến này ở Australia. In our exposure drafts, one of the questions we always ask is, are the changes proposed by the board in Australia's best interests? Now, the decision to adopt IFRS standards was made by the Financial Reporting Council in 2002, but our development process still asks the same question of the entities who would have to apply the change standards and of the investors who would be using the different financial statements. And the answer was, yes, let's change to international accounting standards. Một câu hỏi mà chúng tôi luôn hỏi trong các cái dự thảo trưng cầu ý kiến đấy là chuẩn mực việc áp dụng các chuẩn mực mới thì có phục vụ lợi ích cao nhất của Australia hay không, và FRC là cái đơn vị cuối cùng là đưa ra quyết định về việc áp dụng các chuẩn mực của quốc tế thì cũng đã trưng cầu ý kiến của các nhà đầu tư và cũng như các công ty là cái đơn vị phải lập các báo cáo tài chính áp dụng cái IFRS, thì câu trả lời chúng tôi nhận được là có nên áp dụng các cái chuẩn mực quốc tế ạ. The result of that process was the board formally made the new Australian accounting standards consistent with the international accounting standards in April 2004. Thì sau quá trình trưng cầu ý kiến thì AASB đã ban hành các chuẩn mực IFRS phiên bản Australia vào tháng 4 năm 2004. We talk about application of the adoption of the international standards from 1 January 2005, and you can see we issued all the new standards in April 2004. But the normal financial year in Australia runs from the 1st of July in a year to 30 June the next year. So for 85% of companies in Australia, or maybe 95% of companies in Australia, adopting new standards from 1 January 2005 meant adoption for the financial year from 1 July 2005 to 30 June 2006. So issuing the new standards in early 2004 gave companies nearly 2 years before they had to produce their first IFRS compliant financial statements. Lộ trình áp dụng của chúng tôi thì ban đầu là chúng tôi đề xuất là theo định hướng là sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2005. Tuy nhiên thì đối với các công ty ở Australia thì cái năm tài chính sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 của một năm này đến ngày 30 tháng 6 của năm sau. Thì đối với 85 đến 95% công ty ở Australia thì cái lộ trình áp dụng này thì họ sẽ phải áp dụng bắt đầu từ tháng 6, từ mùng 1 tháng 7 năm 2005 đến 30 của năm tài chính từ mùng 1 tháng 7 năm 2005 đến 30 tháng 6 năm 2006 thì có nghĩa là khi mà chúng tôi ban hành các cái chuẩn mực IFRS phiên bản Australia vào tháng 4 năm 2004 thì các công ty này có gần 2 năm cho công tác chuẩn bị ạ. That gave the Standards Board the opportunity to assist with education programs in that nearly 2-year period to help companies to understand and adopt the new international-based accounting standards. Vì có cái thời gian 2 năm này thì AASB cũng đã có cơ hội để hỗ trợ các doanh nghiệp truyền thông phổ biến kiến thức cho các doanh nghiệp để thực hiện quá trình chuyển đổi. The education process was not from the Standards Board alone. So the accounting profession and the auditing firms, the auditing profession, all undertook extensive education programs to help the whole accounting and financial reporting community
to understand and adopt the international standards by the end of June 2006. Thì các cái hoạt động truyền thông và phổ biến kiến thức này thì không chỉ xuất phát từ AASB mà các cái chuyên gia về và các công ty kiểm toán thì cũng tham gia vào cái quá trình phổ biến kiến thức này để cho cộng đồng tài chính và tài chính kế toán kiểm toán của Australia nắm rõ các cái chuẩn mực này, và đến thời điểm tháng 6 năm 2006. We think that nearly 2-year period was adequate to assist companies to comply with the standards when they needed to. And there were, because we had already been in the process of moving towards international standards for such a long time, that to then set the target was 1 January 2005, but for most companies, 2005-06 financial year, that was adequate. Chúng tôi cho rằng là 2 năm thời gian để cho các công ty có thể chuyển đổi sang chuẩn mực IFRS là đủ. Tuy nhiên thì trước đấy thì chúng tôi đã có khoảng thời gian khá lâu để chuẩn bị cho cái việc chuyển đổi này. Thì quyết định là sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2005 thì cũng cho thời gian là các công ty sẽ áp dụng cho năm tài chính từ năm 2005-2006. Thì chúng tôi nghĩ là cái khoảng thời gian này là đủ. To help with this process, the Standards Board issued a special standard, accounting standard AASB 1047, as we call it, in April 2004 when it issued the new Australian accounting standards as well. The objective of this standard was to require companies to disclose the impact of adopting the Australian equivalents to the international standards a year before they actually had to do the adoption in their financial statements. Thì để hỗ trợ cho cái quá trình chuyển đổi sang các chuẩn mực của IFRS thì chúng tôi đã ban hành chuẩn mực kế toán AASB 1047 là công bố các hoạt động của việc công bố tác động của việc áp dụng các chuẩn mực tương đương với IFRS của Australia. The advantage of this standard, so it was a requirement that companies had to comply with, was that it meant that companies were then forced to virtually get ready for international standards a year before the actual adoption requirement. Việc yêu cầu các công ty, các tổ chức phải áp dụng chuẩn mực AASB 1047 này thì gần như là sẽ phải yêu cầu các tổ chức này sẽ phải chuẩn bị trước 1 năm trước khi chúng tôi áp dụng cái IFRS chính thức. So this standard applied for 1 year. It applied to most companies for their 2004-2005 financial year, so 30 June 2005 financial reports. Chuẩn mực này thì áp dụng chuẩn mực 1047 này áp dụng cho các tổ chức trong vòng 1 năm tức là trong năm tài chính 2004-2005. This slide shows some of the advantages of the board issuing that standard. The first one is that it required companies to disclose the likely impact or likely effect on the financial statements of adopting international accounting standards. This is 1 year before they had to adopt. Theo chuẩn mực này thì các tổ chức sẽ phải công bố những tác động có thể xảy ra đối với báo cáo tài chính khi mà áp dụng chuẩn mực, và cái việc này thì là được thực hiện 1 năm trước khi các chuẩn mực IFRS được chính thức áp dụng. This was considered to be very useful to help educate the users of financial statements. So remember, adopting a new set of standards is not just a matter for the companies themselves, but also for those who use the financial statements for decision making. Yêu cầu công bố các tác động có thể xảy ra này thì rất là hữu ích cho người sử dụng báo cáo tài chính, tại vì việc cái lập báo cáo tài chính thì cũng không chỉ là việc của cái người lập, có cái tổ chức lập báo cáo tài chính nữa cũng rất quan trọng đối với người sử dụng. The requirement to comply with this standard meant that entities really had to work to a tighter timetable, and so it meant that the actual adoption in their 2005-06 financial year was almost their second adoption of the international accounting standards, because they had to understand those standards in order to comply with this standard a year earlier.
Việc áp dụng cái chuẩn mực AASB 1047 này thì là gần như là giúp các tổ chức áp dụng các chuẩn mực này lần thứ hai khi mà triển khai vào năm 2005 thì cũng sẽ đảm bảo cho các tổ chức này có thể chuẩn bị kịp thời để cho việc áp dụng thực tế ạ. I think in practice it was accepted that the disclosures would not necessarily be entirely accurate. Because of course it wasn't actually the adoption of the new standards, but their work for complying with this standard would enable them to provide comparative information in the first year in which compliance was required. Vì đây cũng chưa phải là việc áp dụng các cái chuẩn mực IFRS một cách chính thức nên là các về cái công bố thông tin có thể chưa thực sự chính xác. Tuy nhiên đây cũng sẽ là để sẽ cung cấp cái cơ sở thông tin so sánh cho năm áp dụng thực tế. Thì theo như cái bài trình bày ông nói thì là Úc cũng có cái thời gian chuẩn bị để thực hiện cái IFRS là trong khoảng thời gian 10 năm. Thế thì Việt Nam chúng tôi hiện nay thì cũng đang trong cái lộ trình mà triển khai các công việc để áp dụng IFRS. Thì tuy nhiên là với Việt Nam thì có những cái nó cũng khó khăn hơn vì chúng tôi cũng có những cái khác biệt lớn giữa chuẩn mực kế toán Việt Nam với cả chuẩn mực kế toán quốc tế. Do vậy là Việt Nam chúng tôi cũng dự kiến đó là cái khoảng thời gian của Úc 10 năm thì chúng tôi chắc cũng phải dài hơi hơn như thế. Thì tuy nhiên là chúng tôi cũng muốn là ông cũng chia sẻ thêm với kinh nghiệm của Úc. Thì đối với Úc thì các chuẩn mực của Úc thì cũng đã gần tương đồng với cả chuẩn mực của quốc tế. Tuy nhiên là ở Việt Nam chúng tôi thì do là chúng tôi sử dụng tiếng Việt và chúng tôi cũng đang có những cái kế hoạch để dịch toàn bộ cái nội dung của chuẩn mực kế toán quốc tế sang tiếng Việt. So as you have shared, the preparations process for adoptions of IIF standard in Australia take about 10 years. So, for the roadmap of the Vietnam, actually, the Vietnam accounting standards is quite different from the IFRS standard. Not like Australian standard is very close to the international standard already. So, we will have, I think that the roadmap for us may be longer than 10 years. So we really want you to share your experience in this, how to converse the two standards that make them close together. And also because in Vietnam we use Vietnamese, the standard would be in Vietnamese. So we are in the process of translating all the IFRS standard into Vietnamese. Do đó là chúng tôi cũng bây giờ cũng có những cái tranh luận giữa là việc là chúng ta có thể là áp dụng cái toàn bộ là bằng bản tiếng Anh từ cái chuẩn mực quốc tế bằng bản tiếng Anh hay là chúng lại dịch sang bản tiếng Việt. Như vậy cái tính pháp lý ở những cái giữa hai cái nội dung của cái chuẩn mực này như thế nào thì đấy cũng là một cái mà chúng tôi cũng làm một cái tranh luận đến nay. Thì cũng mong ông là có từ quốc gia của ông hoặc là các quốc gia khác mà ông biết thì ông cũng có chia sẻ kinh nghiệm với chúng tôi. So we are having the discussions about whether to adopt the English version or Vietnamese versions because so the legalities of these versions. If you have any experience of other countries and also Australian countries in adopting the standard in different language, can you share with us? The need to translate the accounting standards does complicate an adoption process. In Australia, we are very fortunate that English is our mother language, and so we have no translation requirement at all. And unfortunately, we have no experience of other jurisdictions that do need to translate. So I acknowledge that is a difficult part of your process. Chúng tôi cũng nhận thấy là cái việc mà phải dịch các chuẩn mực sang tiếng Việt, sang một cái ngôn ngữ khác thì cũng đã làm cho cái quá trình áp dụng nó sẽ phức tạp hơn nhiều ạ. Chúng tôi may mắn ở Australia thì sử dụng tiếng Anh nên là chúng tôi sẽ không phải dịch các cái chuẩn mực này và chúng tôi thì cũng không có kinh nghiệm về các hay là hiểu biết về các quốc gia khác mà phải dịch các chuẩn mực này. Rất xin lỗi. Our development process, once the decision had been made to adopt international standards, basically fitted into a 2-year period.
but then there was almost another 2 years before entities were required to adopt international standards in their financial reporting. So our explicit adoption process probably took about 4 years, but that was after we'd already spent many years reducing the differences between Australian and international standards. Khi vào năm 2002 mà chúng tôi quyết định là sẽ áp dụng chuẩn mực vào năm 2005 thì trước đó thì đã có 2 năm là chúng tôi đã có những cái sự chuẩn bị, thì nên là cái quá trình mà áp dụng chính thức thì thực ra là diễn ra là trong vòng khoảng 4 năm. Nhưng trước 4 năm đấy thì chúng tôi đã có một khoảng thời gian dài để chuẩn bị để đưa các cái chuẩn mực của Australia gần hơn với các chuẩn mực quốc tế. Just to add a little bit to what Clark has said, when we contemplate the licensing from the IFRS for Australia, that's only done in English. So when you go through the licensing agreement with the IFRS, you need to stipulate that it will be in more languages than just English. And whether that is the IASB or whether it is the ISSB standards in the future, again, you need to think about multiple language license. So again, it's not necessarily only for adoption, it's also for your licensing. Thì liên quan đến cái về vấn đề về ngôn ngữ ấy, thì khi mà xin cấp phép của IASB thì chúng ta cũng phải trong giấy phép thì cũng phải nhắc đến cái việc là sẽ sử dụng các cái phiên bản mà có các cái ngôn ngữ khác nhau, thì cái này cũng không chỉ là liên quan đến việc là dịch ra để áp dụng mà còn liên quan đến việc xin cấp phép. Another thought may be, would Vietnam be able to use translations by another country, such as a Chinese translation of standards? Would it be easier to translate from Chinese to Vietnamese rather than English to Vietnamese? Có thể xem xét một cái phương án khác, có nghĩa là chúng ta có thể xem xét bản dịch của Trung Quốc chẳng hạn, thì có thể là việc cái dịch từ tiếng Trung Quốc sang tiếng Việt sẽ dễ hơn là dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt chăng? It may not be. I'm an accountant. I'm not a language expert. Vâng. Thì từ cái này thì tôi cũng không rõ đó, tại vì tôi là một chuyên gia về kế toán nhưng không phải chuyên gia về ngôn ngữ ạ. And of course, it's translating not just the international standards as they are at a point in time. It's then also translating all the proposals, all the amendments, all the new standards, so that there is a lot of work required in that ongoing translation process as well. Vâng ạ, thì chúng ta không phải là chỉ dịch những cái bản thân các cái chuẩn mực đấy mà sẽ có những cái đề xuất, những cái sửa đổi sau đấy, thì cái công việc này cái công việc sẽ phải thực hiện liên tục. Cho tôi hỏi một câu là bởi vì rằng là không chỉ là dịch ạ, mà nó là cái chấp nhận toàn bộ hay là không chấp nhận toàn bộ các cái tình huống ở trong cái chuẩn mực. Có thể ở Việt Nam có những cái tình huống mà quốc tế không có, hoặc quốc tế có những tình huống mà Việt Nam không có. Thế thì đề nghị ông cho những cái kinh nghiệm khi mà áp dụng, khi mà adopted là chấp nhận toàn bộ chuẩn mực là như thế nào? So it's not just about translation, it's about fully adopted or full adoption or partial adoptions. Like there's specific cases, specific circumstances to Vietnam context. So what do you suggest about the adoptions? What can constitute a full adoption? I think if you want to adopt international accounting standards, then the only choice is full adoption. You might have a phased process to get there, but that must be the objective, because one of the best reasons for adopting international accounting standards is to encourage foreign investment into your country. International accounting standards mean that their application means that the Vietnamese company financial statements will be comparable with the financial statements that investors in Australia or the UK or the US or Canada look at. So it will make Vietnamese companies much more open to foreign investment. And that will only happen if it is full adoption. Khi mà áp dụng các chuẩn mực đối với Việt Nam thì khi áp dụng chuẩn mực các IFRS thì chúng tôi sẽ khuyến nghị là nên áp dụng toàn bộ. Thì cái việc và có thể chúng ta sẽ áp dụng một cái phương thức là áp dụng theo từng giai đoạn.
Tuy nhiên thì cái mục đích, theo tôi hiểu thì cái mục đích để khi mà áp dụng IFRS thì chính là để thu hút đầu tư nước ngoài. Thì cái việc áp dụng chuẩn mực IFRS sẽ giúp cho nhà đầu tư hiểu rằng các cái báo cáo tài chính của các công ty ở Việt Nam là có thể hoàn toàn là tương đương và có thể so sánh với các báo cáo tài chính của các quốc gia khác như là Hoa Kỳ, Anh, Mỹ. Thì việc áp dụng các IFRS này thì sẽ giúp cho thị trường Việt Nam có thể thu hút được đầu tư nước ngoài nhiều hơn. So another way to think about this is a minimum specification. So full adoption is the minimum specification. And if you think about the Australian paragraph example, that adds to but does not take away from IFRS standard. In our recent adoption of ISSB material, there are additional requirements in some cases, but they are minimal. So it is full adoption, and then there may be variations for your local environment that add to the environment, don't subtract from it. So think of it as a minimum requirement, not a maximum requirement. Theo tôi thì chúng ta nên nhìn từ góc độ là việc là áp dụng toàn bộ là yêu cầu tối thiểu ạ. Thì tại Australia thì sẽ có một số những cái được gọi là cái bổ sung vào là cái đoạn là Australian paragraph ấy, thì là những cái đoạn đấy là sẽ thêm vào để bổ sung cho các trường hợp đặc thù ở Australia thôi, chúng tôi không bớt đi nội dung nào trong các cái chuẩn mực quốc tế cả. Thì nên chúng ta nên nhìn nhận cái việc là áp dụng toàn bộ là cái yêu cầu tối thiểu chứ không phải là yêu cầu tối đa. Vâng, xin cảm ơn ạ. Thank you very much. The European Union adopted international standards in 2005, and that was part of the impetus for Australia to also adopt international standards in 2005. But the European Union has some exceptions. Thì việc là Liên minh châu Âu đã áp dụng IFRS năm 2005 cũng chính là động lực để Australia cũng triển khai áp dụng IFRS vào năm 2005. Tuy nhiên thì cũng có một số các cái ngoại lệ ạ. The EU has, I think, a number of exceptions that affect banks, financial institutions, and insurance companies. And so we see that is a problem because it means that investors must look very carefully at their financial statements to see, have they applied an exception under European standards, or are they fully compliant? So that is an issue. Liên minh châu Âu thì áp dụng một số các trường hợp ngoại lệ đối với các cái tổ chức như là ngân hàng, tổ chức tài chính và công ty bảo hiểm. Thì đấy cũng chính là vấn đề đối với nhà đầu tư, vì nhà đầu tư sẽ phải xem xét rất kỹ lưỡng các cái báo cáo tài chính để xem là các báo cáo tài chính này có áp dụng các cái trường hợp ngoại lệ này hay không, hay là họ tuân thủ hoàn toàn chuẩn mực IFRS. Thì đấy là vấn đề mà chúng ta cần phải xem xét. Okay, if there are no further questions at the moment, then let's continue with our slides. Vâng, hiện nếu mà không có câu hỏi nào tiếp theo thì tôi sẽ tiếp tục với bài trình bày của mình ạ. This slide is the first in addressing some of the key decisions that had to be made in Australia after the big decision to adopt international accounting standards. Và những slide này thì trình bày về các cái quyết định chính sách quan trọng mà chính phủ Australia chúng tôi đã phải đưa ra sau khi quyết định áp dụng các chuẩn mực IFRS. In Australia, we had first started developing accounting standards in 1966. So by 2002, we had 46 years of experience in developing accounting standards. So we did not want to go backwards in developing and adopting the international accounting standards. Australia thì đã có 46 năm có kinh nghiệm phát triển các cái chuẩn mực kế toán từ năm 1966. Thì khi mà quyết định áp dụng các chuẩn mực của quốc tế thì chúng tôi không muốn các chuẩn mực của mình bị lạc hậu. As a result, the Australian board decided to retain its standards on insurance and extractive activities, which was still consistent with IFRS standards, because the IFRS standards initially on insurance and still today on extractive activities support national GAAP in those areas. So we retained our requirements for insurance and extractive activities. Một cái quy định thứ nhất là mà AASB đã đưa ra đó là giữ lại những cái điểm chính về chuẩn mực về
hoạt động khai thác và bảo hiểm của Australia, bởi vì là các cái chuẩn mực quốc tế là IFRS thì cũng tương đồng với các nguyên tắc kế toán được chấp nhận chung của Australia. We also retained in the Australian versions of the international standards some specific Australian disclosures, such as disclosures that related to the Australian tax requirements. Chúng tôi cũng giữ lại một số yêu cầu bổ sung về công bố thông tin theo của Australia, thì bao gồm một số các thông tin đặc thù cho trường hợp của Australia, ví dụ như các thông tin về thuế. We also decided to leave out some of the options available under IFRS standards. So, for example, in accounting for joint ventures, we had a standard in Australia that did not support proportionate consolidation. The international standard did have proportionate consolidation, and we left it out because it wasn't an option that we had before. And the more options you have in your accounting standards, the more different the financial statements can be across entities. Một quyết định tiếp theo là chúng tôi bỏ qua một số lựa chọn chính sách kế toán trong IFRS được quy định trong IFRS, ví dụ là liên quan đến hợp nhất theo tỷ lệ. Thì trong các chuẩn mực của Australia thì sẽ không có về các cái phương án là hợp nhất theo tỷ lệ, nhưng trong các chuẩn mực của IFRS thì có, vì chúng tôi nghĩ rằng sẽ đưa càng nhiều các cái phương án, các cái chính sách kế toán thì khiến cho các cái báo cáo tài chính sẽ không thể so sánh, không thể tương đương với nhau. The board thought it was doing the right thing in leaving out some IFRS options. But in 2007, the board reversed that decision and decided to remove most of the Australian differences that we had then with the international standards. And that was done really to avoid the perception that Australian standards were different because we didn't have all the options in them. Vào năm 2002 thì chúng tôi nghĩ rằng cái quyết định là loại bỏ một số các cái chính sách kế toán có trong IFRS thì là một quyết định đúng đắn. Tuy nhiên đến năm 2007 thì chúng tôi đã có một cái quyết định ngược lại là loại bỏ hầu hết các điểm khác biệt này của Australia này, bởi vì là chúng tôi sẽ muốn tránh cái hiểu lầm là cái chuẩn mực của Australia là khác với chuẩn mực của quốc tế ạ. So in 2007, the board looked very carefully at the additional Australian disclosures to decide which ones can we give up, which ones do we really want to keep, and then went through an exposure draft process so that everyone was able to contribute to that discussion. Vào năm 2007 thì AASB đã xem xét lại toàn bộ các cái yêu cầu về công bố thông tin và xem xét xem là những yêu cầu nào có thể bỏ qua và những yêu cầu nào thực sự là muốn giữ lại. Và chúng tôi sẽ cũng đi thông qua cái quá trình là dự thảo để trưng cầu ý kiến để quyết định xem cuối cùng là sẽ giữ lại những cái yêu cầu nào. So we did not remove all of the Australian specific disclosures, but took out many of them. Có nghĩa là trong quá trình này chúng tôi cũng không phải là loại bỏ hoàn toàn hết tất cả các yêu cầu công bố thông tin của Australia, nhưng mà cũng phần lớn các cái yêu cầu này. And we also added into the Australian standards the IFRS options that the board had decided only in 2004 not to include. Ngoài ra thì chúng tôi cũng bổ sung các cái phương án lựa chọn chính sách kế toán mà của IFRS mà trước đây chúng tôi đã bỏ ra trong năm 2004. One of those options added back in was, as I mentioned, proportionate consolidation for joint ventures. Một trong những cái nội dung bổ sung đấy là hợp nhất theo tỷ lệ cho các liên doanh. Another one was to allow entities to use the indirect method for presenting operating cash flows in the cash flow statement, because in Australia the cash flow standard had always required the direct method. So actually show the cash flows for your revenue and your expenses to produce your operating cash flow. So here now was board in 2007 deciding, no, let's put the option for indirect method into our standard. Thứ hai là chúng tôi bổ sung phương pháp gián tiếp để công bố thông tin về dòng tiền hoạt động trong báo cáo lưu chuyển tiền tệ. Thì trước đây trong quy định của Australia thì chỉ cho phép sử dụng cái biện pháp trực tiếp thôi. Nhưng mà hiện tại thì đến thời điểm 2007 thì chúng tôi quyết định là bổ sung thêm phương pháp gián tiếp nữa. The third example on this slide
addresses the requirement in IAS 20 for a net presentation of government grants, which the board always disagreed with, still disagrees with today, but in 2007 said, no, we now have to adopt the international accounting standards as they are, whether we like it or not. And so that change was made to our equivalent of IAS 20. Thứ ba là liên quan đến việc là áp dụng chuẩn mực IAS 20 liên quan đến trình bày dòng các khoản trợ cấp của chính phủ. Thì hiện tại thực ra trong nội bộ của AASB cũng còn rất nhiều tranh cãi việc có nên áp dụng cái chuẩn mực này hay không. Tuy nhiên là đến năm 2007 thì chúng tôi quyết định là dù muốn hay không thì chúng tôi cũng phải áp dụng chuẩn mực này. So to make those decisions, again, we went through a proper exposure draft process so that all the companies affected, users of the financial statements, the regulators, all could be involved in that decision to move really 100% to international standards for for-profit, private sector, publicly accountable entities. Để đưa ra quyết định cuối cùng thì chúng tôi cũng thông qua cái quy trình là dự thảo lấy ý kiến của các đối tượng như là các công ty mà lập báo cáo tài chính, các người sử dụng báo cáo tài chính, các cơ quan quản lý trong khu vực công và khu vực tư nhân của các tổ chức lợi nhuận và phi lợi nhuận. So that's the first line on this slide, just to emphasize. For-profit entities comply with IFRS standards 100% when they comply with Australian accounting standards. So that was the board's principal objective. That was the principal objective of the Financial Reporting Council in making the decision in 2002 to adopt international standards. Trong nội dung trong slide tiếp theo thì tôi muốn nhấn mạnh là các tổ chức về lợi nhuận khi tuân thủ chuẩn mực IFRS thì cũng là chuẩn mực của Australia thì cũng là tuân thủ chuẩn mực IFRS. Đây cũng chính là mục tiêu chính khi mà Australia quyết định áp dụng chuẩn mực quốc tế vào năm 2002. So again, that's for-profit private sector entities. So the board retains the ability to modify the accounting requirements of international standards for not-for-profit entities in the private sector and entities in the public sector. Cái yêu cầu về tuân thủ 100% thì là áp dụng với các tổ chức vì lợi nhuận. Tuy nhiên là AASB thì vẫn có thể sửa đổi một số các cái chính sách kế toán liên quan đến các tổ chức phi lợi nhuận ở khu vực tư nhân và khu vực công. So to have a different requirement or perhaps a different disclosure for not-for-profit entities, again, would be the outcome of a consultative process, an exposure draft process. Việc áp dụng các cái chuẩn mực có một sự khác biệt đối với các cái tổ chức phi lợi nhuận ở khu vực tư nhân và khu vực công thì đây cũng là kết quả của cái quá trình mà đã tham vấn ý kiến. So this is our basic policy that we call transaction neutrality. In other words, whichever sector a transaction occurs in, the economics are the same, and so why shouldn't the accounting be the same? Đây cũng là một trong các nguyên tắc mà chúng tôi muốn đảm bảo, đấy là tính trung lập của giao dịch, có nghĩa là các cái giao dịch có bản chất giống nhau thì sẽ được hạch toán một cách giống nhau ạ. But of course, in the public sector, the decisions that might be made based on that accounting reporting could well be very different from the decisions that entities in the private sector may make, because the public sector objectives are different, the economics are the same. Khi mà sử dụng báo cáo tài chính của khu vực công và khu vực tư nhân thì cũng sẽ có sự khác biệt, bởi vì mục tiêu của các doanh nghiệp ở khu vực tư nhân và khu vực công thì cũng có mục tiêu cũng khác nhau ạ. Our transaction neutrality approach has some advantages. It means that entities reporting in the private sector and entities reporting in the public sector, the financial statements are generally comparable.
ưu điểm của cái cách tiếp cận tính trung lập của giao dịch thì là để đảm bảo là các tổ chức khi báo cáo các giao dịch ở khu vực công và khu vực tư nhân thì các giao dịch cũng sẽ được báo cáo tương tự nhau trên báo cáo tài chính. It also means that for the accounting profession, there's no distinction between accounting bodies for the private sector or accounting bodies for the public sector, because with the same accounting standards effectively across all sectors, then accountants can move between the sectors without special training being required. Cái này cũng rất là có ý nghĩa đối với các chuyên gia về kế toán, người hành nghề về kế toán đó, khi họ làm việc trong khu vực công và khu vực tư nhân. Bởi vì khi áp dụng cùng một bộ chuẩn mực kế toán thì khi họ chuyển dịch giữa các cái khu vực này thì họ cũng không cần phải học lại hay là cập nhật lại kiến thức. So there are differences between not-for-profit entity accounting and the for-profit private sector accounting, but they're quite limited in number. And because the modifications are shown in the same set of accounting standards marked as Australian paragraphs, it is easy for all accountants and financial statement users to see what their different requirements are. Tuy là có sự khác biệt giữa các cái chính sách kế toán giữa khu vực giữa các cái tổ chức phi lợi nhuận và tổ chức có vì lợi nhuận, tuy nhiên là những cái khác biệt này thì cũng không nhiều, và trong các cái chuẩn mực này khi mà chúng tôi bổ sung các cái khổ Australian paragraph ấy, thì chúng tôi cũng có ghi chú rất cụ thể để những cái người sử dụng các cái kế toán thì có thể nhìn thấy rõ là những cái khác biệt này là gì. This slide identifies just a few of the modifications that we have made for the not-for-profit sector. So there are modifications for what we call non-exchange income. For example, government grants received by entities or indeed grants provided by entities. So we have some different accounting requirements to the revenue standard that applies to the private sector. Lúc này thì tôi có một số các cái ví dụ liên quan đến những cái có những cái cơ chế kế toán khác biệt cho các khu vực, cho các tổ chức vì lợi nhuận và phi lợi nhuận ạ. Thì là liên quan đến doanh thu mà không thông qua trao đổi, thì ví dụ như là các cái khoản trợ cấp của chính phủ. Another example is impairment of non-cash generating assets, which of course non-cash generating assets are a very big part of the assets of any public sector entity which has public sector objectives. So we have special requirements for impairment of non-cash generating assets because they're not going to produce cash. So don't impair the asset just because you're not expecting to receive cash as you operate that asset. Ngoài ra là yêu cầu về đánh giá suy giảm giá trị của tài sản không tạo ra dòng tiền ạ. Thì đây là những cái tài sản không tạo ra dòng tiền là chiếm phần lớn tài sản của các cái tổ chức ở khu vực công. Thì chúng tôi dựa trên cái lập luận rằng không phải vì các cái tài sản này không tạo ra dòng tiền mà chúng ta không đánh giá cái việc suy giảm giá trị. For public sector entities, there is no requirement to impair or consider for impairment non-cash generating assets. Đối với các cái tổ chức ở khu vực công thì chúng tôi không yêu cầu phải đánh giá suy giảm giá trị của các tài sản không tạo ra dòng tiền. And the reason for that is because public sector entities generally recognize even their non-cash generating assets at fair value. Bởi vì đối với các cái tổ chức ở khu vực công ấy, thì đối với các tài sản không tạo ra dòng tiền thì các tổ chức này đã ghi nhận các tài sản này ở giá trị hợp lý á. Therefore, our standards say fair value is a current valuation of all of the assets and liabilities of public sector entities, and so there's no need to do a separate impairment calculation for the non-cash generating assets. Chúng tôi nhìn nhận rằng tài sản và nợ phải trả của các công ty, của các tổ chức ở khu vực công hiện đang được ghi nhận ở giá trị hợp lý rồi, nên là không cần phải thực hiện cái đánh giá về suy giảm giá trị tài sản nữa. The reason why public sector entities use fair value as the measurement basis for their assets and liabilities is again
a strategic direction from our Financial Reporting Council to harmonise as far as possible accounting standards applying to the public sector with the requirements of the government finance statistics, which are issued by the International Monetary Fund, and they emphasise a current value, or which we interpret as fair value for assets and liabilities. Việc là các tổ chức ở khu vực công áp dụng giá trị hợp lý cho các tài sản và nợ thì đây cũng là định hướng chiến lược của FRC để báo cáo tài chính của các tổ chức khu vực công tương đương gần hơn với các báo cáo tài chính của chính phủ. Thì đây cũng là yêu cầu của tổ chức tiền tệ thế giới. So the use of fair value in the public sector is a significant difference in Australian accounting compared to many other jurisdictions around the world. Việc áp dụng sử dụng giá trị hợp lý đối với tài sản và nợ của các tổ chức ở khu vực công là một cái điểm khác biệt chính so với các quốc gia khác, của Australia so với các quốc gia khác. But remember, that's the public sector. So the requirement of the standard for the private sector in Australia, of course, commits historical cost as well as fair value for assets. Thì đây tuy nhiên là đây cũng xin nhắc lại là cái này thì áp dụng cho với các tổ chức ở khu vực công thôi, còn các khu vực tư nhân thì nó sẽ có khác biệt. The other modification noted on this slide addresses revaluation of assets by class, where the public sector is permitted to recognize net increments or decrements by class rather than by individual asset within a class. Sửa đổi thứ ba là liên quan đến định giá tài sản theo loại, thì theo đó thì các tổ chức ở khu vực công sẽ ghi nhận tăng giảm tài sản theo loại tài sản chứ không phải theo từng tài sản riêng lẻ. The IFRS standard requires when you revalue a class of assets that the increments for individual assets go to the revaluation surplus, and the decrements for individual assets within the class go to profit and loss. The Australian accounting had always been address the net revaluation increment or decrement for the class as a whole. Theo các chuẩn mực của IFRS thì khi có sự tăng giảm giá của tài sản của một loại, của một nhóm tài sản ấy, thì tăng giảm giá này thì sẽ đưa vào thặng dư định giá lại ạ. Tuy nhiên thì đối với Australia thì cái tăng giảm giá của cái nhóm tài sản đấy thì sẽ được xử lý một cách đồng nhất. So in 2004, the board decided, yes, we have to change to separate accounting for assets that are being revalued within a class, separating the increments from the decrements. But the board decided to keep our original accounting net revaluation by class for the public sector and the not-for-profit sector. Khi đến năm 2004 thì đối với cái định giá lại tài sản thì chúng tôi quyết định là sẽ phải có cái hạch toán riêng đối với phần tăng và phần giảm. Tuy nhiên đối với các tổ chức ở khu vực công và các tổ chức phi lợi nhuận thì chúng tôi vẫn áp dụng cái chính sách là định giá net hoặc định giá dòng ạ. So what has been the result of adopting international accounting standards in Australia? Well, initially, as you would expect, there were significant implementation costs in changing systems, accounting systems, audit requirements, of course, auditing the new requirements, and some of the changes were quite complicated, as, for example, financial instruments. Tiếp theo thì tôi xin trình bày về kết quả áp dụng IFRS tại Australia. Thì một trong những cái kết quả mà dễ nhận thấy nhất thì chính là chi phí triển khai mà cái hệ thống kế toán mới thì rất là cao, và đặc biệt là có liên quan đến chi phí kiểm toán nữa. Có một số các chuẩn mực thì khá là phức tạp nên cái việc áp dụng và kiểm toán đối với các chuẩn mực này thì cũng rất là phức tạp. Ví dụ như là cái chuẩn mực IFRS 9 về công cụ tài chính á. With any change of accounting standards, you expect implementation costs in the first year or two. And as with our adoption of international standards, that's the case. But after a year or two, those costs have
have finished, and then it's your regular financial reporting costs. Khi mà áp dụng một chuẩn mực kế toán mới thì trong 1 đến 2 năm đầu thì chi phí sẽ rất là cao, nhưng mà chi phí này cũng sẽ giảm và ổn định hơn sau cái khoảng thời gian 2 năm. One of the favorable results from adopting international standards is that the financial statements of Australian private sector entities are better understood by international investors. Một trong những cái kết quả tích cực khi áp dụng IFRS ở Australia là báo cáo tài chính của Australia, thì đối với các nhà đầu tư thì họ có thể hiểu rõ các cái báo cáo tài chính này hơn trên phạm vi toàn thế giới. I should have added to the slide here that there is academic research that the cost of capital for companies in Australia has in fact reduced following the adoption of international accounting standards. Đúng ra thì tôi nên bổ sung một ý nữa vào đây là chúng tôi đã có những cái nghiên cứu về chi phí vốn, thì trong đấy thể hiện là chi phí vốn của các công ty, chi phí vốn vay vốn của các công ty đã giảm sau khi chúng tôi áp dụng IFRS, các cái chuẩn mực IFRS. And of course, the academics will continue to address their research on the effects of international standards. Dĩ nhiên là chúng tôi sẽ có tiếp tục nghiên cứu về các cái tác động sau khi Australia đã áp dụng chuẩn mực IFRS. Adopting international standards means that multinational companies operating in Australia no longer have to translate the Australian financial statements to the financial statement requirements of their parent company. Đối với các tổ chức đa quốc gia thì việc áp dụng chuẩn mực IFRS có nghĩa là các công ty này sẽ không phải được chuyển đổi các cái báo cáo thực hiện ở Australia sang các cái báo cáo để lập lại các báo cáo này theo yêu cầu kế toán ở các nước có công ty mẹ. And of course, as a standard setter, it was very good to see that we actually filled some gaps in our accounting standards as a result of adopting international standards. For example, proper accounting for contributions to pension plans. Đối với vai trò của một cơ quan thiết lập chuẩn mực thì chúng tôi cũng rất mừng là khi áp dụng IFRS thì chúng tôi đã bổ khuyết cho các chuẩn mực của Australia, và ví dụ như là các chuẩn mực liên quan đến đóng góp vào quỹ hưu trí của người lao động. This is my last slide. Having adopted international accounting standards in 2005, is that the end of the job? Can we just then sit back and say we've done it? Vâng ạ, thì thực ra là đây là cái slide trình bày cuối cùng của tôi ạ. Cái việc là sau khi mà đến năm 2005 sau khi áp dụng thì chúng tôi cũng không phải là ngồi xuống mà thở phào chúng ta đã làm xong rồi, làm xong công việc rồi. And of course the answer is no, we can't, because the international standards don't stand still. Và câu trả lời là chúng tôi cũng không thể ngồi yên được, tại vì là các cái chuẩn mực của IFRS thì cũng sẽ không bao giờ thay đổi. So we have to continue to be involved with the development of the international standards. Mà chúng tôi sẽ phải liên tục tham gia vào cái quá trình xây dựng và phát triển các cái chuẩn mực này. Because we want to continue to be able to say that compliance with Australian accounting standards automatically means compliance with international standards for our for-profit private sector entities. Bởi vì chúng tôi muốn đảm bảo rằng việc tuân thủ các chuẩn mực của Australia cũng đồng nghĩa với việc là tuân thủ các chuẩn mực của quốc tế đối với các tổ chức vì lợi nhuận ở khu vực tư nhân của chúng tôi. Well, one of the challenges we face is that sometimes we get requests for formal guidance in respect of applying accounting standards for a particular issue affecting for-profit entities. Một trong những cái vấn đề mà chúng tôi thường phải gặp phải là thường có yêu cầu về hướng dẫn cụ thể về việc áp dụng chuẩn mực về một số các vấn đề cụ thể nhất định từ các tổ chức từ khu vực tư nhân và các tổ chức vì lợi nhuận. I think some of you would be familiar with the Emerging Issues Task Force of the Financial Accounting Standards Board in the US. Well, in Australia, we had a similar process that we had a committee called our Urgent Issues Group,
which we disbanded in 2006 after we adopted IFRS standards. Quý vị thì có thể là sẽ rất là quen thuộc với một cái nhóm công tác về các vấn đề mới nổi của tổ chức chuẩn mực kế toán quốc tế. Thì ở Australia chúng tôi cũng có một cái tổ chức tương tự là nhóm công tác về các vấn đề cấp thiết, và chúng tôi đã được thành lập, nhưng tuy nhiên là cũng sau đó thì cũng đã giải tán vào năm 2006. The board withdrew many Australian interpretations, formal interpretations of the standards. AASB thì cũng đã rút lại một số các cái diễn giải của Australia về chuẩn mực quốc tế. The only interpretations the board will consider issuing now are interpretations that would address any unique local Australian issues, but mostly those would affect not-for-profit and public sector entities, because it's very hard to identify an issue for for-profit entities that would be unique to Australia. Chúng tôi sẽ chỉ giữ lại những cái diễn giải liên quan đến các vấn đề đặc thù của Australia, đặc biệt là liên quan đến các tổ chức phi lợi nhuận và các tổ chức thuộc khu vực công, bởi vì đối với các tổ chức vì lợi nhuận thuộc khu vực tư nhân thì sẽ rất khó để xác định những cái đặc điểm nào mà chỉ đặc thù đối với Australia thôi. So that is one of the costs that we see to adopting international standards. They may not be the most suited to particular local issues, but overall, the better decision is to adopt international standards. Đấy cũng là một trong những cái chi phí mà chúng tôi nhìn nhận khi mà áp dụng chuẩn mực quốc tế, đó là các chuẩn mực này có thể sẽ không hoàn toàn phù hợp với điều kiện ở trong nước. Tuy nhiên, quyết định cuối cùng và quyết định tốt nhất thì cũng là áp dụng các chuẩn mực quốc tế. I found I have another slide. Xin lỗi là tôi vẫn còn một slide nữa chứ vừa rồi không phải là slide cuối ạ. Because we are no longer explicitly setting our own standards for the private sector, we have become a standards taker rather than a standards maker for the for-profit private sector. Thì chúng tôi đã chuyển từ là cái vị thế là người người thiết lập các cái chuẩn mực, trở thành là cái người tiếp nhận các cái chuẩn mực này đối với các chuẩn mực cho các khu vực các tổ chức vì lợi nhuận ở khu vực tư nhân. What this means is that the board focuses on contributing to the IASB's due process, because that's the only way that we can have a say in what the final standards or the final amendments might cover. Điều đó có nghĩa là AASB sẽ tích cực tham gia vào các quá trình về tham gia vào góp ý vào các cái chuẩn mực của IASB. Thì đây cũng từ các cái quá trình này thì chúng ta có thể tham gia vào cái quá trình xây dựng nội dung để đưa vào những cái nội dung mà mong muốn của Australia. So the Australian Standards Board puts a lot of effort into looking at the IASB documents, whether they're exposure drafts or requests for information. That's the RFI on the slide, requests for information. So we try to get involved in the IASB's post-implementation review projects as well. AASB thì cũng đã xem xét rất kỹ lưỡng các cái tài liệu tham gia ý kiến và tham gia ý kiến với các tài liệu như là yêu cầu cung cấp thông tin hay là dự thảo trưng cầu ý kiến của AASB, đồng thời là cũng xem xét và tham gia về các cái kết quả sau khi áp dụng các kết quả sau khi áp dụng của AASB. We issue as Australian exposure drafts nearly all of the IASB exposure drafts with an Australian wraparound, as we call it. We just put a short document over the top to say, here are any specific Australian issues on which we would like comment from our stakeholders, when the board then can decide how to comment to the IASB. Dựa trên các cái dự thảo trưng cầu ý kiến của IASB thì phía Australia cũng sẽ công bố các cái tài liệu dự thảo trưng cầu ý kiến, thì trên đó cũng sẽ có một cái như kiểu một cái cover letter đi nói là đây là một cái chuẩn mực mà IASB đang trưng cầu ý kiến và Australia cũng đang muốn trưng cầu ý kiến trong nước về các cái chuẩn mực này. The board also responds to the IASB's agenda consultation documents
because if we see there are issues with a particular area in Australia as a result of IFRS standards, then we want the IASB to address that. So we respond to their agenda consultation documents. Ngoài ra thì AASB cũng tham gia trả lời các tài liệu tham vấn chương trình nghị sự của IASB, bởi vì là khi mà có các cái vấn đề đặc thù của Australia thì chúng tôi cũng muốn là IASB sẽ giải quyết các cái vấn đề này. One of the objectives of the board, therefore, is to try to increase its international influence, and as a result of that, the board has at times been a member of the IASB's Accounting Standards Advisory Forum, where IASB board members discuss proposals and issues directly with standard setters from other jurisdictions. Một trong các cái mục tiêu của AASB đó là tăng tầm ảnh hưởng ở trên các khu vực ở trên thế giới, thì chính vì thế nên chúng tôi đã tham gia vào một số các cái tổ chức mà liên quan đến thiết lập chuẩn mực, và chúng tôi có thể đưa ra các kiến nghị của mình trực tiếp đến các cái cơ quan này. We no longer have an Australian member directly on the Accounting Standards Advisory Forum. We did for one membership term have a joint membership with the New Zealand board. At present, our only contribution to the Accounting Standards Advisory Forum is via the Asian Oceanian Standard Setters Group, which does have a seat presently on ASAP. Hiện tại thì chúng tôi không đối với diễn đàn tư vấn chuẩn mực kế toán thì chúng tôi hiện không tham gia với tư cách là độc lập, và chúng tôi là liên kết với cả New Zealand và đồng thời sẽ tham gia thông qua hội đồng chuẩn mực tổ chức thiết lập chuẩn mực châu Á, châu Đại Dương. We are also involved with a number of other organisations. The IFAS is the International Forum of Accounting Standard Setters, which meets twice a year, including IASB representatives. Ngoài ra chúng tôi còn tham gia một số các cái tổ chức và diễn đàn khác, ví dụ như là diễn đàn quốc tế của các tổ chức thiết lập chuẩn mực kế toán, và cái diễn đàn này thì họp 2 năm một lần. And WSS is the World Standard Setters, which I think meets once a year with the IASB. So we are involved also with the World Standard Setters. Ngoài ra thì chúng tôi cũng tham gia tổ chức thiết lập chuẩn mực thế giới đó. And at times we have discussions and online meetings with individual standard setters from other jurisdictions as well. Thường kỳ thì chúng tôi sẽ có các cuộc họp trực tiếp và cũng như là cuộc họp online với các cái tổ chức thiết lập chuẩn mực ở các quốc gia khác trên thế giới. Thank you. And certainly if you have further questions, then please ask. Xin cảm ơn, đây là kết thúc phần trình bày của tôi và nếu mà quý vị có câu hỏi thì xin đặt câu hỏi ạ. Vâng, xin cảm ơn phần trình bày của ông. Thì tôi cũng có 2 câu hỏi nhỏ thôi, thì đề nghị ông cũng giải đáp thêm. Thì sau khi công bố chuẩn mực kế toán quốc tế hiện đang được áp dụng tại Úc, thì AASB có ban hành hay là một cái nội dung hướng dẫn gì khác ngoài cái việc mà công bố cái chuẩn mực áp dụng cái chuẩn mực quốc tế không? Một câu hỏi thứ hai là ông cũng nói về việc mà thành lập cái nhóm công tác về vấn đề cấp thiết ý. Chúng tôi muốn hỏi là thì cái thành phần của cái nhóm công tác này thì các ông cũng đưa ra là thành phần đối với những cái đơn vị nào? So thank you for your presentation. I have 2 questions. First, the question is about when you now the adoptions of IFRS standard. Do you provide any guideline for adoptions? And the second question is about the emergency issues task force that AASB has, urgent issue task force that AASB has established after the adoption of IFRS standard. Can you tell us the compositions of the task force, like what member come from which department, which agencies? Thank you for those questions. The board does not issue formal guidelines in respect of application of the standards by for-profit private sector entities, because the board thinks to do so
people might say, well, that's Australia modifying the international standards, and therefore Australia would cease to be compliant with international standards for the for-profit private sector entities. So we do still have an interpretations process, but not to change compliance with international standards for the for-profit private sector. Xin trả lời câu hỏi ạ. Câu hỏi thứ nhất thì AASB không công bố cái hướng dẫn chính thức về việc áp dụng các cái chuẩn mực của quốc tế, bởi vì khi mà chúng tôi ban hành những cái hướng dẫn này thì dường như là chúng tôi đang có những sự thay đổi đối với các cái chuẩn mực quốc tế. Dĩ nhiên là trong nội bộ thì chúng tôi cũng có những cái quá trình diễn giải, tuy nhiên là cái việc cái diễn giải này thì sẽ không có cái hướng dẫn cụ thể cho các công ty thuộc khu vực tư nhân mà các công ty về lợi nhuận ạ. The board does issue documents that might help people, but they are not considered to be formal pronouncements or formal guidance. So the board issued, a bulletin relating to the impact of COVID-19 on financial statements, but it was not a formal pronouncement in any way. AASB thì cũng có công bố một số các tài liệu, tuy nhiên thì các tài liệu này không được coi là những cái hướng dẫn chính thức về việc áp dụng các IFRS. Ví dụ như là chúng tôi đã công bố một tài liệu liên quan đến ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 đối với các báo cáo tài chính, tuy nhiên thì những cái tài liệu như vậy thì nó không được coi là các công bố chính thức hay là những tài liệu hướng dẫn chính thức. The staff also issue guidance documents. So we have guidance on how not-for-profit entities should account for government grants received, particularly research grants. But again, they are not formal pronouncements, and so entities may choose to agree or disagree with the views put forward in staff documents. Chúng tôi cũng có một số các hướng dẫn cho các tổ chức phi lợi nhuận, ví dụ như là liên quan đến các khoản tài trợ của chính phủ, các khoản tài trợ nghiên cứu. Tuy nhiên đây cũng không phải là các hướng dẫn chính thức, nên là các tổ chức này có thể tuân theo hoặc không tuân theo những cái hướng dẫn này. So any guidance materials like that are published on the AASB website for everyone to see. Và những cái tài liệu như vậy thì cũng sẽ được công bố trên website để mọi người có thể tham khảo. And your second question, I think, was about the composition of the group to deal with urgent issues. Is that correct? Yeah. Yes. So we established that group in about 1996, or no, 1992, I think, and disbanded that group in 2006. Now, that was a group of about 18 members. It included members from the private sector, the accounting firms, public sector, government departments, the government regulators as well. So we tried to cover, the major groups interested in financial reporting in Australia, so that no one could complain at the end of the process and say, well, you didn't hear from our sector of the economy. Về cái nhóm công tác giải quyết các cái vấn đề cấp thiết ấy, thì là được thành lập vào năm 1992 và giải tán vào năm 2006, thì có bao gồm 18 thành viên. Thì thành phần của cái nhóm công tác này thì bao gồm là các tổ chức từ khu vực tư nhân, các công ty về kế toán, các tổ chức từ khu vực công và cả các cơ quan quản lý. Thì chúng tôi muốn là trong cái nhóm này là bao gồm tất cả các cái đối tượng, tất cả các cái bên mà quan tâm đến các chuyện về việc báo cáo tài chính ạ. So, for example, there was one representative from each of the big four, so that no one firm had any greater influence on the decisions of the urgent issues group than another. The accounting bodies had members themselves, and the Australian Securities and Investments Commission had an official observer. So they were comfortable being an observer rather than a member. Ví dụ như là chúng tôi có một thành viên là đến từ trong The Big Four, một trong các cái thành viên, các công ty trong nhóm The Big Four.
Và ngoài ra thì là có thành viên là đến từ các cái hiệp hội kiểm toán, hiệp hội kế toán ạ. Ngoài ra thì là ủy ban đầu tư và chứng khoán Australia cũng có cử thành viên để tham gia với tư cách là quan sát viên. We do not have an urgent issues group today, but when issues arise, we may well discuss those issues with what we call our project advisory panels. So for any major project, we have an advisory panel which again tries to include representatives from all sectors of the economy, including investment analysts as well. So we may address issues with them, but that won't produce a formal pronouncement. Hiện tại thì chúng tôi không có một cái nhóm công tác để xử lý các cái vấn đề cấp thiết. Tuy nhiên là khi mà có những cái vấn đề này phát sinh thì chúng tôi sẽ có một cái cơ chế, đó là một cái ban tư vấn về dự án ạ. Thì sẽ có những sự tham gia của các chuyên gia về kế toán, chuyên gia về phân tích tài chính để cùng bàn thảo về các cái vấn đề này. Tuy nhiên là những cái hướng dẫn thì chúng tôi đưa ra liên quan đến các vấn đề đấy không được coi là những hướng dẫn chính thức. Cho tôi xin hỏi 2 câu được không ạ? Thứ nhất là liên quan đến cái việc bên Australia có áp dụng cái chuẩn mực IFRS 20 năm trước, có nghĩa là đã được 20 năm rồi. Thế thì trước khi mà áp dụng cái chuẩn mực IFRS thì các ông có đánh giá cái tác động đối với các cơ quan khác của chính phủ, chẳng hạn như là thuế chẳng hạn. Thì như vậy rằng là khi áp dụng cái IFRS có tác dụng đến các cái nguồn thu của ngân sách, hoặc là liên quan có phải làm việc với các cơ quan của chính phủ như các cơ quan thuế hoặc cơ quan quản lý của doanh nghiệp không? Cái thứ hai là khi mà đánh giá cái giá trị hợp lý của các tài sản công ấy, thì có ảnh hưởng gì đến báo cáo tài chính của chính phủ không, và nó có ảnh hưởng gì đến cái ngân sách của chính phủ hàng năm không ạ? Đấy là 2 câu hỏi. So I would like to have 2 questions. The first question is about you have been adopting IFRS for 20 years. So, but before adoption in 2005, do you assess the impact of adopting IFRS to other government agencies? Do you discuss with other government regulators, like the tax authorities or something like, or some other like that, about adopting this standards, and about the the assess of public in public sector entities is carried at fair values. Is that have any effect on the financial report statements of the government and also the budgets of the government? Thank you. Very good questions. Yes, in the process to adopt international standards, we talked to all the government agencies that were involved in financial reporting in some way. So yes, we talked with the Australian Securities and Investments Commission because they regulate company financial reporting. We talked with our Australian Prudential Regulation Authority, which regulates insurance and superannuation entities. And we also talked with the Australian Taxation Office, which is our tax authority, because we wanted them to adopt in their tax requirements as much of the international standards as was appropriate. Because, of course, you don't want companies to have to prepare one set of financial statements for external financial reporting purposes and different financial statements or results for tax purposes. So we had very extensive discussions with our taxation authority, and some of the sticking points are lease accounting. It's much easier to give a company a tax deduction for the amount of the lease payment that they make in a year. The accounting for capitalising leases is, of course, much more complicated than that, and so I think the Australian Tax Office is only now coming to accept the accounting for leases as being suitable for tax purposes. So we don't have to have the same tax and accounting requirements, but of course that's desirable. So yes, we talk to as many government agencies as was appropriate.
Thì trước khi áp dụng các cái chuẩn mực IFRS thì chúng tôi đã thảo luận với tất cả các cơ quan của chính phủ mà liên quan đến cái việc báo cáo tài chính ạ. Thì trong đó thì có Ủy ban chứng khoán và đầu tư Australia liên quan vì đây là các đơn vị mà quản lý cái việc báo cáo tài chính của các công ty niêm yết. Thứ hai là các ủy ban về quản lý bảo hiểm. Đặc biệt là đối với cơ quan thuế thì chúng tôi đã thảo luận rất nhiều về cơ quan thuế vì là chúng tôi không muốn là các công ty sẽ phải chuẩn bị hai cái báo cáo tài chính, một cái báo cáo tài chính để phục vụ cho việc là báo cáo ra bên ngoài, hay là một cái báo cáo tài chính để phục vụ cho mục đích thuế. Thì đặc biệt là liên quan đến các cái vấn đề về hạch toán kế toán đối với cả việc thuê tài sản thì đã có thảo luận rất nhiều về cơ quan thuế, tại vì hiện tại là tại thời điểm đó thì tại Australia về cái xử lý về kế toán và xử lý về thuế đối với việc thuê tài sản thì có những cái khác biệt nhất định, nên chúng tôi đã phải thảo luận rất nhiều với cơ quan thuế liên quan đến chủ đề này. That was a lot to remember. Thank you. Your second question about public sector entities and the government. Australia is very fortunate that all governments in Australia had adopted accrual accounting by 1992 and therefore were adopting Australian accounting standards as well. And so when we came to consider adopting international standards, yes, we talked with the national government, the Ministry of Finance, each state and territory government, and the state and territory governments also are in charge of the accounting by local governments. So we talked with all of those governments, and they also supported the move to international standards, but subject to their fair value requirements in order to reduce the differences with their reporting for statistical purposes under government finance statistics. We're in. Oh, sorry. Liên quan đến câu hỏi thứ hai ấy, thì là thực ra là Australia thì cũng rất là may mắn bởi vì chính phủ liên bang, chính phủ địa phương và chính phủ của các tiểu bang thì đã áp dụng cái cơ chế các cái hệ thống kế toán dồn tích năm 1992. Nên khi chúng tôi thảo luận với các cái chính quyền của các tiểu bang và chính quyền liên bang liên quan đến việc áp dụng IFRS thì tất cả cũng đều ủng hộ cái việc áp dụng này ạ. Thì nhưng mà tuy nhiên thì liên quan đến cái việc áp dụng giá trị hợp lý thì nó cũng sẽ có một số ảnh hưởng đến với các cái số liệu thống kê của chính phủ. The Australian accounting standards are applied by all governments in Australia voluntarily. Under Australian law, private sector entities must apply the accounting standards if they're required to report, but there is no similar law for the governments themselves. Các cái tổ chức đầu tư và khu vực tư nhân thì sẽ phải áp dụng các cái chuẩn mực kế toán của Australia, tuy nhiên thì sẽ không có các quy định pháp luật yêu cầu các chính phủ hoặc các tổ chức của khu vực công phải áp dụng các chuẩn mực này, nên hiện tại là các cái chính phủ liên bang và tiểu bang là hiện đang áp dụng cách tự nguyện. So it is up to each government in Australia to decide to adopt the accounting standards made by the board or the amendments to accounting standards made by the board. Nên là các chính phủ của các tiểu bang là sẽ có quyền quyết định là sẽ áp dụng các cái chuẩn mực này hay là sẽ áp dụng những cái chuẩn mực mà đã có sự sửa đổi ạ. And I'm very pleased to say that all of them do adopt all of the standards. So that's their decision to do that. Nhưng tôi cũng rất mừng là được thông tin đến quý vị là tất cả các cái chính phủ tiểu bang và liên bang ở Australia đều áp dụng các cái chuẩn mực, tất cả các chuẩn mực này. And to support their decisions, we have regular liaison meetings with the high-level treasurers and in the ministries of finance in each jurisdiction, the national ministry and also each state government ministry. Để hỗ trợ cho cái quá trình áp dụng đấy thì thường kỳ chúng tôi sẽ tổ chức các cuộc họp với cả đại diện của Bộ Tài chính của liên bang và các chính phủ tiểu bang, họp thường kỳ để hỗ trợ trong quá trình áp dụng triển khai các cái chuẩn mực IFRS. So the ministries of finance and treasuries in each jurisdiction in Australia are of course a very important stakeholder for the board, and so we do have regular meetings with their high-level committee. Thì Bộ Tài chính và
kho bạc của các chính phủ tiểu bang thì là những cái bên liên quan rất là quan trọng đối với AASB, nên là chúng tôi thường xuyên tổ chức các cuộc họp với các cái đối tượng này.